Phát Huy xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Ờ, thì phải nói rằng là thì anh chị cũng biết rồi, bây giờ là trong thời buổi hôm nay mọi người đang cùng nhau giúp đỡ, nhưng mà thật sự phải nói rằng là không có cách nào để biết được là hiện tại vẫn thật sự là mình cũng đang rất là lo lắng. Nó không lo lắng là điều xạo các anh chị, nhưng mà lo ở đây là lo đó để mình biết được là cái mối nguy hiểm của em này như thế nào, để mình tìm ra những cái giải pháp tốt hơn thôi các anh chị. Chứ thật sự là lo lắng không phải là để mình biết đầu mình bi quan, vì một một thực sự rất là phũ phàng. Nói thật với các anh chị luôn, một thật sự rất là phũ phàng. Nếu mà nói ra không tin, thật sự không tin, nhưng mà đã nói thật nha. Những anh chị nào mà càng bi quan thì tinh thần kém, thì nếu có bất cứ gì một cái sự không may thôi đến, thì chắc chắn, nói thật là chắc chắn thì những người đó sẽ là những người có khả năng ảnh hưởng. Vì vừa rồi các anh chị thấy á, tại sao nước Ý phải đưa ra những cái lựa chọn đau lòng như vậy? Cũng người bệnh, cũng người nhiễm đúng cái con đó, nhưng mà tại sao lại nước Ý lại có những cái lựa chọn rất là đau lòng các anh chị, là phải chọn người nào có khả năng để mà cứu đó. Không biết các anh chị nghĩ như thế nào, cho đó Phát Huy là thật sự là sót lắm các anh chị. Người nhà cũng vậy, người thân cũng vậy, hay là ai bất kỳ ai mà nếu mà như vậy thì thật sự là sót lắm, sót thật. Nhưng mà đó là sự lựa chọn bắt buộc, gọi giống như kiểu là sinh tồn tự nhiên các anh chị. Mà những người tại sao họ chọn những người trẻ mà không phải là người già? Vì đơn giản là cái hệ miễn dịch kém, hệ miễn dịch kém, cho nên cái khả năng mà để mà vượt qua nó sẽ thấp hơn những người có khác. Vậy cái hệ miễn dịch của mình nó cũng quan trọng lắm các anh chị ha, cũng quan trọng để vấn đề là bớt hay không bớt, là vượt hay không vượt, nhiễm hay không nhiễm. à, à cái này thì Phát Huy chia sẻ, nhưng mà Phát Huy đề cập riêng đây là chị em thì nên làm hơn. Thứ nhất là thường á thì người phụ nữ nó có một cái đặc biệt là các anh chị, đó là họ được cái giác quan thứ sáu. Cái sự nhạy bén của họ thật sự khủng khiếp. Nếu mà mình không nói nha, cái này là nó có hay lắm các anh chị. Trong quá trình phát triển về mặt tâm sinh lý, về mặt sinh học của các anh chị, thì nói cho cái lượng hormone á, nó sẽ chi phối cái việc mà phát triển nam với nam và nữ, từ lúc hình thành bào thai cho đến cả khi lớn hình thành luôn các anh chị, cho đến cả hình thành luôn. Cho nên không phải là nói là từ nhỏ tôi là đàn ông thì lớn chắc chắn phải làm đàn ông, cũng chưa chắc là các anh chị. Vì có thể một lần nào đó cái đột biến gen nó thay đổi, thế là sẽ bị ảnh hưởng đến hormone sẽ dẫn đến cái việc mà thay đổi cái nội tiết, rồi sẽ dẫn đến quyết định là giới tính nam hay nữ luôn các anh chị. Đó thì mình không bàn sâu về cái đó, nhưng mà cái này thì phụ nữ nên làm, bởi vì phụ nữ có cái khả năng, khả năng gọi là khả năng nhạy bén, khả năng mà cái giác quan đó người ta gọi là vẫn là giác quan thứ sáu các anh chị. Để mà coi cảnh tỉnh các vấn đề. Tại sao người ta hay gọi phụ nữ ở trong một cái bất cứ cái chuyện gì mà thành công của một người đàn ông luôn luôn có một phụ nữ? Tại vì đơn giản là họ chính là những cái background phía sau, hoặc là những cái cảnh tỉnh phía sau các anh chị.
họ là tiếng chuông dự báo phía sau, họ cũng là một trong những cái mà cái khả năng phản ứng về về vấn đề môi trường rất là tốt các anh chị. Cho nên là, nhưng mà cũng là vì thế cho nên họ cũng chính là những gọi là những anh hùng tiên phong trong vấn đề này. Là khi mà có một vấn đề nào, sự kiện xảy ra thì phụ nữ thường sẽ lo lắng hơn đàn ông, bởi vì họ có cái giác quan thứ sáu, họ cảm nhận được cái tính chất của cái vấn đề đó nó một cách là nhạy bén hơn và nó hơn là hẳn đàn ông. Ờ, Nếu ai đó mà nói rằng phụ nữ mà không có cảm nhận được sớm thì mình dám chắc là thế giới này luôn luôn hòa bình. Nói thật là vậy. Bởi vì đơn giản là các anh chị thấy đó, cái vụ mà siêu thị hết sạch đó, mì tôm hay là siêu thị đó, cái đó là một bản năng các anh chị. Đó là một cái sự bản năng của người phụ nữ. Họ cảm thấy không an toàn. Nhất là những chị em nào mà thường có thời gian để mà nghiên cứu về các vấn đề xã hội thì chắc chắn là họ sẽ có cái nhạy bén. Cái điều đó có thể xảy ra, nhưng mà cái khả năng mà liên đới các câu chuyện với nhau đó thì cái này phụ nữ hay lắm. Họ có cái tính, người ta nói là phụ nữ là như một cái tủ có một cái ngăn thôi, cái tủ nhưng mà một cái ngăn, để tất cả mọi thứ họ đều bỏ trong đó. Tình yêu, công việc, rồi ABCD con cái, rồi chuyện bà hàng xóm, chuyện ông hàng xóm, rồi chuyện của công ty, rồi chuyện nói chung là rất là nhiều thứ. Yêu không yêu, rồi yêu không yêu đó, hay là ghét không ghét rồi đó. Nói chung tất cả mọi cảm xúc, lý trí họ thả vô một chỗ, họ dồn vô một chỗ. Cái đó là cái cho nên là khi có một sự rung động nào đó thì toàn tập nó rung. Cho nên đó cũng là một cái mà khiến cho phụ nữ có một cái nhạy bén. Nhưng mà nó cũng là một cái để mà tạo ra cái sự phiền phức. Vậy cho nên những chị em mà trong thời gian này thì phải luyện tập cái tính gọi là sự lạc quan. Sự lạc quan, cái này tinh thần lạc quan nó là cái khả năng để mà giúp cho cái gọi là cái gì, cái hệ miễn dịch. Tinh thần lạc quan nó giúp cho hệ miễn dịch tăng rất là cao các anh chị, và tăng rất là cao. Cho nên mà một khi phụ nữ họ đã quyết định, họ đã quyết rồi đó, họ đã chọn cái gì đó rồi thì khả năng nó cao lắm các anh chị. Cái khả năng mà bớt nó rất là cao. Cái này là mình đây là câu chuyện có thật. Là cũng mình có một chị ở xóm mình bệnh ung thư, rồi một người đồng nghiệp của mình có bố cũng bị ung thư, nhưng mà chị này bệnh nặng hơn, bị ung thư máu. Còn người bố của ông bạn đồng nghiệp mình thì bị ung thư về đại tràng. Nhưng mà thì rõ ràng là cái tỷ lệ thì cái tỷ lệ ung thư máu nó phải là cao hơn rất là nhiều các anh chị, vì nó đi hết tất cả mọi nơi. Máu mà không xong thì coi như là toi. Nó đi hết tất cả mọi nơi, vì máu nó nuôi hết tất cả các cơ thể từ trên xuống dưới, phục vụ ngũ tạng đó. Cho nên như vậy mà chúng ta mà chỉ cần thay đổi, chỉ cần bị cái là cái khả năng ảnh hưởng rất lớn hơn là bị về vấn đề kia. Nhưng mà cái cô bạn của mình, cái này hàng xóm sát nhà luôn, cùng tuổi với vợ mình, nói chung là hàng xóm rất là thân, thì lại vượt qua được, vì tinh thần cô ta một khi quyết luyện là tinh thần phải lạc quan là được. Trong khi đó ông người bạn của mình, cha của người bạn mình thì cũng thuốc thang lắm, nhưng mà cứ về là trị xong cái về là buông xuôi các anh chị, buông xuôi. Chỉ vướng cái gì đó là nổi giận lôi đình lên liền, và cứ cảm giác như là mình là người tại sao cứ nghĩ là hồi kia tao nuôi tụi nó được mà giờ có chút xíu như thế này. Mà chỉ cần một người bệnh đó, họ cứ bị mặc cảm các anh chị, chỉ cần tao ái chút xíu là nó cũng bị cằn nhằn. Thay vào đó thì ấy thì nghĩa là cái sự bực tức nó luôn luôn ở trong người.
Cho nên là cứ hăm he hết đứa này đến kia thì rốt cuộc thì căn bệnh nó phát triển và đi nhanh lắm. Thì rõ ràng cho mình thấy rằng là cái tính của phụ nữ rất hay. Xin chào Úc Trường. Rồi, vậy thì phụ nữ là một trong những người có khả năng nhạy bén, cho nên sẽ dễ dẫn vào cái tính tiêu cực, đó chính là bị mất tinh thần. Nếu mà cái xã hội mà đang có một tí vấn đề thôi là họ sẽ cảm giác như là tại cái tính nhạy bén của họ anh chị, cho nên là sẽ cảm giác như nổ bùng, và cũng là một dự báo đó. Cái đây là cảm biến rất tốt anh chị, cho nên là nếu mà các anh chị, nhất là giới phụ nữ, nên cần tạo ra cho mình cái tính lạc quan nhiều hơn để mình có thể là có một cái sức khỏe tốt trong cái thời gian này. Rồi, cái đó là một trong những cái mà Pháp Khuyên nên khuyên. Rồi, ngoài ra thì có những cái mà Pháp Khuyên cũng đang áp dụng, thật sự là Pháp Khuyên đang áp dụng. Đó là thì Pháp Khuyên thấy nó cho tới bây giờ thì thấy nó khá ổn và cũng hợp lý, cho nên Pháp Khuyên chia sẻ đến các anh chị. Đó là ngoài cái việc mà chúng ta đi ra đường khẩu trang đeo thì làm một cái thao tác này thêm nữa các anh chị, Pháp Khuyên mới thấy nó sẽ ổn hơn. Một là phải ngâm cái khẩu trang đó dưới nồng độ muối thật cao, ngâm dưới nước muối xong rồi cho nó khô rồi mình mang đó. Nhưng như vậy thì nó sẽ có hiện tượng là cái cảm giác cái mũi mình nó rất là khó chịu, bởi vì mũi mình tiếp xúc với muối các anh chị ha, muối đậm đặc các anh chị, pha rồi nhúng khẩu trang vô rồi ngâm lên, thì như vậy thì khả năng sẽ hạn chế được cái vi khuẩn nó đi vào, nó nằm trên cái khẩu trang các anh chị. thì còn cái việc mình rửa tay trước khi ra nhà, thì cái việc mà ngâm khẩu trang vào nước muối với nồng độ cao đậm đặc các anh chị, gần như là bằng muối luôn rồi đó. Nếu mà nước mà pha 100ml muối, pha cho khoảng 30g muối, 100g nước pha 30g muối là nồng độ này đã thành là nước muối đậm đặc rồi các anh chị. Dạ, chào phía bạc giang hồ nhé. Rồi, thì rõ ràng chúng ta thấy như vậy. Rồi sấy khô đợi đó đeo là một cách. Còn cách thứ hai nữa các anh chị, Pháp Quy cũng thấy Pháp Quy đang dùng. Đó là tại vì mình làm bên đông y các anh chị. Mình làm bên đông y cho nên là mình có một số cái chai dầu. Nói chung là anh chị xài dầu gì cũng được, nhưng mà dầu nóng các anh chị, nên dùng dầu nóng nha. Pháp Quy hay xài cái này, cái chai loại dầu như thế này ha. Thì không thôi là các anh chị ra mua dầu nóng, nói chung là dầu nóng, dầu trắng, dầu miếng đồ gì đó, hay gọi là dầu miếng, nhưng mà không biết các anh chị gọi gì, nhưng mà hay gọi chai dầu gió đó, dầu gió, dầu miên gì đó, nhưng mà dầu nóng nha. Dầu nóng loại dầu trắng, cái hãng sản xuất đó cũng hãng sản xuất con ó đó, nhưng mà nó mà dầu trắng cái đựng dầu xanh đó là dầu gió. Thì bây giờ mình làm dầu nóng, thì các anh chị có thể lấy một tí vài giọt, các anh chị chấm lên cái khẩu trang đó, trước khi mình đeo, rồi so nhẹ một lớp mỏng lên cái mũi mình này đó. Thì khi mình đeo vô thì nếu mà về nguyên tắc thì anh chị biết rồi đó, 26 độ, 27 độ là có thể ở nhiệt độ mà ở ngoài môi trường thì con virus đó sẽ bị tiêu diệt trong vòng mấy phút các anh chị đó. Thì nếu mà nó lỡ nó có dính vào thì cũng được vài phút là nó toi rồi, với lại ôm trong môi trường đó thì nó không thể phát triển được, hay là nó di cư, hay là nó chạy vào đâu đó. Thì mình như vậy. Đó là nước các anh chị ha. Cái đó là về vấn đề là trang bị cho mình khi đi ra ngoài. Còn ở nhà thì các anh chị dùng nước ấm cho mình, uống nước ấm uống thật nhiều nước và uống nước ấm nha, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là nếu mà ai mà sợ hơn nữa thì có thể uống nước tỏi, có củ tỏi trong người các anh chị, uống nước tỏi ha. Nước tỏi là các anh chị có thể lấy khoảng 8 tép tỏi đi, 8 tép tỏi, xong rồi 7 tép tỏi cũng được, 7 tép tỏi, xong rồi đổ trong khoảng 8 cái chén ăn cơm cũng được, 8 cái chén nước cơm ăn cơm, nấu lên đun sôi uống ha. Thì nó cũng là một trong những cách để mà tăng cái cơ thể, tăng nhiệt độ, tăng cái năng lượng trên cơ thể của mình, để hạn chế cái việc mà con virus nó thâm nhập. Đó cũng là một cách.
Và một trong những cách mà mình thấy nó cũng chia sẻ trên mạng đó các anh chị, đó, không biết các anh chị có nhận được hay không, thì cái này người ta cũng chia sẻ và người ta nói là của của các bác sĩ ở Vũ Hán đã nói như vậy. Nhưng mà theo bên mình thì mình học bên đông y thì mình biết tỏi có tính nhiệt, vừa có tính sát khuẩn luôn các anh chị. Tỏi có tính sát khuẩn ha, và tính gây kích ấm cơ thể. Tỏi làm ấm cơ thể khủng khiếp lắm. Nếu mà ngoài cái này á, thì tỏi nó còn có tác dụng là trị ho được luôn các anh chị. Bằng cách nào? Tối mà con của các anh chị mình đã làm cho con bé nhà mình rồi, thấy giảm hẳn các anh chị. Con của các anh chị bị mũi ho, bị viêm họng nè, tỏi nó có tính hay lắm. Bằng cách là mình lấy tỏi đó, mình trước tiên á mình nên để cái mình lấy tỏi nha, mình giã ra nha các anh chị. Cái này nè, cho tí muối nữa, cho ít vài hột muối để giã ra, vài tép tỏi giã ra, thì mình đắp dưới lòng bàn chân của con mình á. Nhưng mà lưu ý nha, cái này là mình đã hồi trước đó mình kiếm kinh nghiệm, mình mới non tay nghề á, mới vào học thì người ta chỉ như vậy, mình về mình làm. Nhưng mà mình thấy tội con quá, thôi để ráng chút xíu, ráng thêm chút nó phòng mẹ cho cái chân còn chân luôn á anh chị. Nóng mức đó, tỏi mà các anh chị dập dã ra, anh chị thoa lên nó nóng đến mức đó luôn các anh chị, nghe bị phồng chân luôn đó các anh chị. Mình làm cho con của mình thì nó bớt ho. Đắp khoảng chừng 3 ngày là chỉ để lấy cái nước so lên cũng được. Nếu anh chị ấy thì để lấy cái nước so lên lòng bàn chân cũng được. Rồi đừng để, tốt nhất là đừng để trực tiếp tỏi nó tiếp xúc trực tiếp với da, mà cầm qua một cái lớp giấy mỏng, hay là một cái nói chung là một cái tấm màn nó mỏng. Chị bỏ tỏi đó rồi chị ép lên chân, chị quấn ra 2 vòng nữa là giữ lại được, là có thể là giữ trong vòng 5 phút thôi rồi kiểm tra. Nếu một con phản ứng, con kiểm tra cái người bệnh đó, phản ứng như thế nào thì mình lấy. Còn vượt quá khoảng chừng 10 phút là nên lấy ra, chưa tới 10 phút là nên lấy ra. Thì như vậy tốt nhất hơn, là để tránh trường hợp mà phỏng tỏi nó khó chịu lắm các anh chị. Nó không giống như phỏng nước sôi bình thường đâu, phỏng tỏi nó rất là khó chịu, vậy nó làm gần như chín thịt luôn đó. Và người xưa các anh chị không biết chứ, nhà em làm về đồ ăn thức ăn cũng vậy, là chuyên gia ướp tỏi. Hồi kia mình không biết sao mẹ cứ ướp hành nó thơm, ướp mà sao ướp tỏi. Thì thật sự mà nếu mà nó muốn thịt chua các anh chị, nó muốn thịt nướng là có mùi chua chua thơm thơm trong cái thịt á, thì phải ướp tỏi. Đó là lý do giờ mình mới biết, khi mình học về đông y thì mình mới biết là tỏi nó có tính, vừa tính sát khuẩn, nó tính làm khuẩn, và nó có tính tăng nhiệt các anh chị, nó làm tăng nhiệt. Cho nên đó, khi mà áp dụng được thì các anh chị có thể dùng nước tỏi để uống. Thì các anh chị nấu 7 7 tép tỏi, 8 tép tỏi gì đó, cái lượng ít, cái lượng có đó được rồi, cho 7-8 chén nước bình quân là như vậy. Thì mình uống hàng ngày nó sẽ đỡ hơn, chứ đậm đặc quá là mình uống cho nó phỏng á ha. Nó vô đó là tôi luôn cái hệ thống tiêu hóa của mình nha. Uống cỡ ấm người, tự động tỏi nó vô đó, nó làm kích thích. Buổi sáng các anh chị cũng có thể là ăn sáng đó, ăn sáng thì ăn hủ tiếu gì đó thì quăng vô mấy lát tỏi chua, cũng là nó đề kháng rất giỏi. Nhất về cúm thì tỏi là một trong những liều thuốc rất là tuyệt vời trong cái việc mà điều trị cúm các anh chị ha. Rồi, thì Pháp Huy chia sẻ đến các anh chị những cái chi tiết rất là thường chúng ta hay bỏ qua các anh chị ha. Nói nãy giờ chút xíu, cứ so lên tay chút xíu này các anh chị, còn vuốt cánh mũi, vuốt ở trong, như vậy đó các anh chị. Xong. Đó. Là mình có thể hạn chế bớt. Rồi trước khi đi ngủ thì nhớ xúc nước muối hay là nước sát khuẩn để cho cái cổ họng mình nó ấm. Mà là một trong những cái mà nước ấm với các anh chị, xúc nước sát khuẩn ấm để cổ họng mình nó, trong quá trình mình ngủ, hơi thở đưa ra đưa vô đó, nó cũng không biết như thế nào. Tốt nhất thì nó vô trong đó thì nó gặp cái đó. Rồi, đó là gì Pháp Huy muốn chia sẻ đến các anh chị. Những cái mà, một trong những cái mà mình nghĩ rằng là nó đơn giản, anh chị có thể làm mà có thể giúp ích được cho chính chúng ta, cũng như cho những người xung quanh. Mà mình làm được đó các anh chị,
xong rồi mình cảm thấy mình tự tin lắm các anh chị. Mình cảm thấy tự tin đó, thì tự nhiên cái tinh thần mình nó cảm thấy thoải mái, mà cảm thấy thoải mái thì tự nhiên cái hệ miễn dịch nó lại tăng lên, thấy người nó phấn chấn ra, rồi đi đâu mình cũng nói với người ta làm. Mà các anh chị ở ở mình đã làm thì họ làm theo, họ thấy thì ồ, chưa gì hết, nhưng mà nói chung là nếu uống nước tỏi thì họ cảm thấy ấm người và rất là tốt, rất là tốt, họ cảm thấy nó khỏe. Ừ. Nhưng mà lưu ý là những anh chị mà huyết áp cao thì không nên uống nha. Quên nữa, huyết áp cao uống nước tỏi vô nó làm người khó chịu, nó hay lên đó, nó lên hay lên máu. Cho nên là anh chị thì nên, nếu vậy thì cái giải pháp này tụi em nói nè, đi dùng nước dầu nóng chích lên trên cái khẩu trang, không thì được cái loại dạng phun thì tốt, dầu nóng phun phun lên khẩu trang ha các anh chị, rồi xoa lên cánh mũi nha. Thì đối với những anh chị bị huyết áp cao thì nên làm cái này. Còn những người nào mà huyết áp thấp thì tốt, uống nước tỏi thì tốt, nó tăng năng lượng lên và tăng huyết áp luôn á. Nó cũng nó trung bình, nó làm quân bình về vấn đề huyết áp thấp. Còn anh chị vấn đề tuổi đen tuổi gì đó thì mình sẽ chia sẻ đến các anh chị trong một cái buổi livestream hợp lý. Còn bây giờ chúng ta đang tập trung vô để mà hạn chế em Covid đến nhà chúng ta, đến cộng đồng của chúng ta hay là những người xung quanh. Cảm ơn các anh chị rất nhiều. Hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Phú trên kênh Hello Sài Gòn. Chúc các anh chị bình an và một giấc ngủ ngon. Xin chào.